Dạ, xin chào quý cô chú và anh chị. Hiện tại Hằng đang có mặt ngay sân World Vũng Tàu và hôm nay là một ngày cực kỳ đặc biệt, đó chính là tổ chức buổi lễ kick off của phân khu căn hộ Beacon ở trong khu đô thị Blanca City do chủ đầu tư Sun Group phát triển. Tại vì sao? Đây lại là phân khu được nhiều nhà đầu tư cũng như là những anh chị Việt kiều quan tâm đến như vậy. Đó chính là vì 4 chữ sở hữu lâu dài. Khi mà nhắc đến những cái sản phẩm căn hộ nghỉ dưỡng ấy, thì anh chị rất là e ngại tại vì có pháp lý là sở hữu 50 năm. Riêng ở Blanca City thì cái phân khu căn hộ Beacon lại là có hình thức là sở hữu lâu dài. Và ngày hôm nay ở một cái ngày kick off chia sẻ thông tin về phân khu căn hộ cao tầng này, quý anh chị chúng ta cùng với em Hằng khám phá xem cái sức nóng của cái buổi sự kiện ngày hôm nay nha. Để cùng đến với một sự kiện vô cùng đặc biệt với rất nhiều những cái hoạt động thú vị đang diễn ra. Tổ hợp với 100 trò chơi đẳng cấp, áo chức năng trực nước tốc độ cao, xác lập 2 kỷ lục mới, sử dụng mua nước 10 lần đầu tiên trên thế giới, đồng hồ nước siêu tốc dành cho trẻ em dài nhất thế giới. Sân World Vũng Tàu, công viên thể chất lạnh nhất Đông Nam Bộ, để vui chơi giải trí 4 mùa sôi động. Hòa lạc tại siêu đô thị Blanca City, cách trung tâm thành phố Hồ Chí Minh 2 giờ di chuyển, khám phá Nam Bộ trù phú chỉ trong một chuyến đi. Trải nghiệm ngay Sân World Vũng Tàu, địa điểm giải trí hàng đầu khu vực, tận mức bắt đầu những vùng đất. Ngày mai ở trong bàn tay, Việt Nam vươn mình đứng dậy, họ dột trong giấc mơ này. Em bon chạy trên chiếc cầu dài rộng, em tôi đi học không phải lo ngược dòng. Gió hát la đà trên những ngọn đồi biển, trường mái chim cánh đồng xa tận vùng cao nguyên. Anh sẽ có lối quê hương tôi đây đang lớn lên theo từng ngày. Những giấc mơ mới yên không ở đây, đôi mắt yêu thương xanh ngời. Có tiếng sóng sóng mây mây tình ơi, đôi mắt khóc ca với âm nhạc. Xin sẽ có lối anh yêu cho vui, cho tay lên biết yêu đôi. Vươn mình cứ dậy, ngày mai ở trong bàn tay. Việt Nam vươn mình đứng dậy, họ đâu trong giấc mơ này. Họ giúp vươn mình cứ dậy, hòa chung khúc ca đêm nay. Tổ quốc vươn mình đứng dậy, rền vang những chiến công này. Điều mà tập đoàn Sun Group luôn vô cùng trăn trở đó là với cái sứ mệnh của thành phố Hồ Chí Minh, với việc chúng ta sẽ đón rất nhiều khách du lịch quốc tế nữa, thì điều gì sẽ níu chân khách hàng ở lại, điều gì sẽ làm cho trải nghiệm du lịch của khách hàng trở nên phong phú, và điều gì để chúng ta mang hình ảnh của Việt Nam trở nên chuyên nghiệp với bạn bè quốc tế, thì cỗ máy Sun World chính xác là cỗ máy thu hút dòng người và chất lượng dịch vụ tốt nhất mà chúng tôi có thể mang lại với Vũng Tàu, với thành phố Hồ Chí Minh. Và chúng tôi muốn giới thiệu với các bạn những hình ảnh sau đây, một đoạn video rất ngắn để các bạn có thể hiểu được rằng là những gì Sun World có thể mang lại với vùng đất Vũng Tàu, với thành phố Hồ Chí Minh. Thì các bạn theo dõi video trên màn hình. Toàn bộ công suất của công viên Sun World. Nhưng mà thời điểm tại vào những cái dịp Tết âm lịch vừa qua, chúng tôi đâu đó đã đón vào khoảng từ 5.000 đến 8.000 khách một ngày đến với Sun World. Và hiện nay theo công suất của Sun World thì dự kiến
tới thời điểm 30 tháng 4, mùng 1 tháng 5 năm nay, chúng tôi có thể đón full công suất từ 15 cho đến 20.000 lượt khách. Và đây chính là thời điểm mà các bạn nhìn thấy ạ, chúng tôi còn chưa có một bất động sản nào đi vào hoạt động tại Blanca City. Sun Group của chúng tôi có một cái thế mạnh, đó là chúng tôi không chỉ làm đẹp những vùng đất, mà chúng tôi thay đổi hoàn toàn về cách mà khách hàng quốc tế cảm nhận về dịch vụ. Và chắc chắn với những bảo chứng thành công mà chúng tôi đã mang lại với vùng đất Phú Quốc, chúng tôi tin chắc rằng những thành công đó sẽ được mang đến với Vũng Tàu, một nơi mà các bạn nhìn thấy cái sự đến của dòng khách vô cùng là sôi nổi. Và công trình Sun World chúng tôi nhận thấy được rằng trong thời gian vừa qua có một sự thay đổi rất lớn trong niềm tin của khách hàng với Blanca City, đó chính bởi vì tốc độ thi công vô cùng tuyệt vời. Tôi chắc rằng chính các bạn cũng không thể tưởng tượng được rằng chỉ sau 7 tháng thôi ạ, kể từ điểm chúng ta bắt đầu khởi công dự án Blanca City, thì công viên Sun World đã chính thức đi vào hoạt động như ngày hôm nay. Và minh chứng chính là cái tốc độ giao dịch trong thời gian vừa qua có sự thay đổi vô cùng nhanh. Và Blanca City xin khẳng định được rằng nó được gây dựng nên bởi tình yêu, bởi sự thấu hiểu của những con người Sun Group với vùng đất Vũng Tàu. Toàn bộ các công trình mà các bạn đang nhìn thấy ở đây được sự chăm chút của lãnh đạo tập đoàn với sự tham gia của các đối tác quốc tế. Và các bạn nhìn thấy rất nhiều công trình về trải nghiệm ở đây được lấy cảm hứng từ chính vùng đất Nam Bộ. Và đó là cái điều mà chúng tôi tri ân với mỗi vùng đất mà tập đoàn Sun Group đặt chân đến. Và chắc chắn đây không chỉ là cỗ máy hút khách duy nhất tại Blanca City. Trong năm nay các bạn sẽ được thấy sự xuất hiện của trung tâm thương mại mặt biển lớn nhất tại miền Nam Việt Nam. Và đây chắc chắn sẽ là còn một cái nơi tiếp tục gia tăng những cái trải nghiệm và nhu cầu mua sắm cũng như sử dụng dịch vụ của khách hàng Việt Nam cũng như quốc tế tại Blanca City. Vậy thì chúng ta đang nhìn thấy một Vũng Tàu sự biến động của thế giới với chiến tranh ở tại Trung Đông dẫn tới việc giá vàng trước đó bắt đầu lập đỉnh và giá dầu trở nên leo thang. Nhưng mà khi chiến tranh nổ ra ở tại Trung Đông thì chúng tôi đã nhận thấy một cái bài học thành công, đó là xu hướng của khách hàng quốc tế tìm đến những điểm an toàn. Và một trong những điểm an toàn mà chúng tôi nhìn thấy được rất rõ ràng đó chính là Việt Nam. Và các bạn hãy tưởng tượng xem với 25 triệu lượt khách đến với thành phố Hồ Chí Minh nói riêng thôi thì chúng ta đang trở nên một vùng đất thực sự là rất thu hút khách du lịch. Thời gian vừa qua chúng ta nhận thấy được một điều nữa, đó là sự biến động về mặt tỷ giá Việt Nam đồng với USD. Chỉ trong vòng 4 năm vừa qua thôi thì tốc độ trượt giá của Việt Nam đồng đã nhanh hơn gấp nhiều lần so với 10 năm trước đó. Điều đó thì có một cái tác động rất là tích cực, đó là khách hàng du lịch quốc tế nhìn thấy Việt Nam du lịch rẻ hơn. Và dòng kiều hối đang quay về với Việt Nam càng ngày càng trở nên mạnh mẽ hơn. Và chắc chắn là dòng tiền đó đang trực tiếp đổ vào bất động sản. Và chúng tôi nhìn thấy rằng là khi mà tiền đồng có nhiều biến động như vậy thì bất động sản lại một lần nữa trở thành một nơi trú ẩn an toàn. Trong cái bối cảnh đó thì chúng tôi còn nhận thấy một cái biến động nữa, đó là giá vật liệu và giá nhân công càng ngày càng trở nên tăng cao. Và đó chắc chắn là một yếu tố khiến cho giá bất động sản thực sự là không thể giảm được. Thời gian vừa qua chúng ta cũng nhìn thấy được lãi suất ngân hàng đã có điều chỉnh tăng về mặt ngắn hạn, nhưng mà dự kiến sẽ có điều chỉnh tích cực trong thời gian ngắn sắp tới. Vậy thì tất cả các cái biến động đó nó khiến cho cục diện của thị trường cần một phép thử. Và chúng tôi nhìn thấy rằng, và với thời cuộc này các bạn hãy nhìn thấy xem chỉ ngay trong thời gian ngắn vừa qua thôi khách hàng đã bắt đầu thay đổi hành vi, chuyển từ nhu cầu đầu cơ sang nhu cầu đầu tư bền vững. Và Sun Group, một doanh nghiệp hàng đầu trong thị trường Việt Nam, chúng tôi lấy du lịch làm ngành kinh doanh mũi nhọn và chúng tôi đã chuẩn bị cái quỹ đất cũng như hệ sinh thái để đáp ứng được cái thời cuộc cũng như là cơ hội như vậy. Thì chúng tôi tin chắc rằng với bất động sản dòng tiền năm nay sẽ là một trend rất lớn. Và thật sự là may mắn khi trong năm 2025 vừa qua chúng ta đã ra mắt được một trong những cái dự án bất động sản dòng tiền hàng đầu tại Việt Nam, đó là Blanca City với tòa 3 tòa tháp B1, B2, B3. Thì ngày hôm nay tôi xin được nhắc lại trên màn hình về chính sách bán hàng để các bạn có thể cảm thấy được rằng điều đầu tiên đó là sự thay đổi của hành vi khách hàng. Khi thời gian vừa qua khách hàng có nhu cầu tiền mặt và thanh toán theo tiến độ mua rất nhiều. Và chúng ta cũng nhìn thấy được rằng các cái chính sách của Sun Group hiện nay đang cực kỳ đồng hành với khách hàng có nhu cầu nhận nhà sớm, khách hàng có nhu cầu cho thuê khai thác. Thì đây là cái điều mà chúng tôi đang đồng hành cùng với khách hàng tại Blanca City. Và chắc chắn là với tổng thể của
của toàn bộ các sản phẩm bất động sản của Grand City bao gồm B1, B2, B3, các sản phẩm thấp tầng Casa và sắp tới là Beacon Tower. Thì đây là một tài sản nhưng bao gồm hai giá trị. Đó là giá trị về mặt trải nghiệm mà chúng ta đang nhìn thấy rất rõ ràng tại đây, và đó là giá trị sinh lời về mặt tương lai dành cho khách hàng của chúng ta. Vậy nếu các bạn cùng đồng ý với tôi thì xin một tràng pháo tay thật lớn được không ạ? Hàng ngày chúng ta đang đón ít nhất là 5.000 đến 8.000 khách đến với Sunwoo, và trong tương lai gần chúng ta đã đón đến 15 đến 20.000 khách một ngày rồi. Thì đây là một con số chiếm tỷ trọng rất lớn. Chúng ta không cần phải khẳng định lại là khu đô thị Chí Linh Cửa Lấp có phải là trung tâm mới của Vũng Tàu hay không. Nhưng mà xin nhắc lại là trong khu đô thị Chí Linh Cửa Lấp thì phần màu cam trên màn hình, phần đất sở hữu lâu dài, thì tại Blanca City đây là quỹ đất sở hữu lâu dài duy nhất còn sót lại. Nhưng chính tại cái mảnh đất màu cam đó thì hai tòa tháp Beacon là Beacon 1 và Beacon 2 lại nằm ở tại vị trí trung tâm, vị trí độc tôn đắc địa nhất của Blanca City. Và đây là cái điều mà chúng tôi nhận thấy được rằng đó chính là giá trị khác biệt nhất. Và chúng ta đang cùng nhau giới thiệu ra thị trường tòa tháp căn hộ sở hữu lâu dài mặt biển đầu tiên từ trước đến nay tại thành phố Hồ Chí Minh. Và đây cũng là tòa tháp căn hộ sở hữu lâu dài tại đô thị giải trí biển lớn nhất tại Vũng Tàu từ trước đến nay. Và để hình thành nên cái tuyệt tác này, chúng tôi vẫn giữ triết lý đứng trên vai người khổng lồ với 3 đối tác hàng đầu nổi tiếng trên thế giới. Đó là kiến trúc IDAS, đó là thiết kế nội thất Ong Ong và thiết kế cảnh quan là Cooper Hill. Thì chúng ta cùng nhau đã tạo nên một ngọn hải đăng, và với cảm hứng từ ngọn hải đăng, những hình ảnh chúng ta rất là quen thuộc từ thế kỷ 19 tại Vũng Tàu, thì chúng ta đang tạo nên một cái biểu tượng mới của Vũng Tàu để đón tương lai. Vậy thì trong cái hành trình trải nghiệm điểm đến của Beacon như vậy thì chúng ta có gì? Điều đầu tiên, chúng ta có một vị thế rất độc đáo, bởi vì với tòa tháp Beacon chúng ta có hướng đông nam nhìn về phía bãi sau và hướng tây bắc nhìn về bãi trước, thì chúng tôi có hai hướng đều đón trọn ánh dương. Với cơ cấu sản phẩm của Beacon Tower, chúng ta có những điểm rất đặc biệt mà từ trước cái này chúng ta chưa có tại Blanca City. Điều đầu tiên chúng tôi xin nhắc về yếu tố sở hữu lâu dài. Yếu tố sở hữu lâu dài nó quyết định một điều, chúng tôi đã tăng tổng mức đầu tư cho phần tầng hầm. Các bạn có thể nhìn thấy trên màn hình, với Beacon Tower chúng ta có đến 3 tầng hầm. Và với số lượng sản phẩm căn hộ chúng ta có 2.211 căn hộ. Lần này chúng ta có những diện tích rất đa dạng mà tại tòa tháp B1, B2, B3 chúng ta chưa có. Với các căn studio chúng ta đã có rồi. Tuy nhiên lần này chúng ta sẽ có những mẫu căn hộ mới chưa từng xuất hiện. Đó là loại 1 phòng ngủ cộng, chúng ta có loại 2 phòng ngủ cộng và 3 phòng ngủ là những mẫu sản phẩm mới với chiều cao tầng lên tới 3,6 m, chắc chắn sẽ đáp ứng được cái nhu cầu sở hữu lâu dài của khách hàng tại thành phố Hồ Chí Minh cũng như tất cả các tỉnh miền Đông. Và như đã giới thiệu với các bạn, phần đậu xe là một phần rất mạnh trong thông điệp bán hàng lần này của Beacon. Tại thành phố Hồ Chí Minh hiện nay, vấn đề đậu xe thực sự đang là một vấn nạn, bởi vì hiện nay chúng ta xã hội càng phát triển, gia đình càng có nhiều xe hơi, phải không ạ? Nhưng như các bạn đã biết thì với quy chuẩn ở Việt Nam thì với 4 cho đến 6 căn hộ chúng ta cần 25 m² bãi đậu xe. Như vậy với số lượng là 2.211 căn hộ tại Beacon Tower một tháp, chúng ta cần đâu đấy xấp xỉ 14.000 m² bãi đậu xe. Tuy nhiên trong thiết kế của chúng ta có tới hơn 30.000 m² bãi đậu xe. Điều đấy có nghĩa là tiêu chuẩn đậu xe tại Beacon Tower gấp đôi theo tiêu chuẩn hiện nay của Việt Nam với tất cả các tòa chung cư. Nhưng mà chưa hết ạ. Ngay sát với tòa Beacon 1 của chúng ta là hơn 17.000 m² bãi đậu xe ngoài trời nữa. Như vậy tổng toàn bộ diện tích bãi đậu xe của chúng ta đã gấp 3 lần so với tiêu chuẩn hiện nay tại Việt Nam. Con số này có khủng khiếp không ạ? Đến 23.000 công viên cây xanh nằm ở xung quanh. Thì điều đấy có nghĩa là xung quanh toàn bộ Beacon của chúng ta không chỉ có biển xanh mà còn có cả hệ thống công viên cây xanh nữa. Vậy toàn bộ hệ thống công viên cây xanh đang bao quanh Beacon Tower chắc chắn sẽ mang lại những cái không gian thể dục thể thao, những không gian để chúng ta tận hưởng cái bầu không khí oxy vô cùng tuyệt vời tại Vũng Tàu, phải không ạ? Nhưng mà chưa hết ạ. Đây là một tòa tháp mà xin giới thiệu với các bạn có vô vàn nhiều tiện ích. Ngay tại tầng trệt của chúng ta là một bể bơi được thiết kế vô cùng nghệ thuật. Đây là một hệ thống bể bơi mà chắc chắn là khách hàng cư dân chúng ta sẽ có thể enjoy cái thời gian chúng ta có những không gian rất là riêng tư tại gia đình. Bên cạnh đó chúng ta có không gian sân chơi trẻ em được thiết kế theo hơi hướng khám phá biển cả nằm tại tầng 3. Trên khu vực tầng 3 chúng ta còn có khu vực thể thao ngoài trời và yoga. Chúng ta có khu vực BBQ và deck thư giãn.
Nhưng mà chưa hết ạ, ngay tại tầng 20 thôi, chúng ta có khu vực vui chơi ở trong nhà nằm tại tầng 20. Tại tầng 36 thì chúng ta lại có vườn trên mái và BBQ để các bạn có thể mời những người thân bạn bè của chúng ta đến nhà để enjoy những cái khoảnh khắc BBQ vào chiều hoàng hôn. Và ở đây còn có những cái khu vực tĩnh lặng để chúng ta thiền, chúng ta thư giãn. Và ngay trên tầng 40, vị trí của tầng cao nhất, chúng ta sẽ có những cái đài vọng cảnh để ngắm bình minh và hoàng hôn tại đây. Vậy thì những cái sky lounge như này, những cái khu vực deck thư giãn như này chắc chắn sẽ là những điểm nhấn vô cùng đặc biệt về tiện ích. Và xin thưa các bạn, đây là một con hải đăng ngập tràn tiện ích ạ. Chúng ta không chỉ có không gian tiện ích nằm ở tầng trên, mà chúng ta còn có chiều không gian tiện ích nằm theo chiều thẳng đứng. Và chắc chắn đây sẽ là những điều mà các bạn vô cùng chờ đón cho Beacon Tower, phải không ạ? Của chúng ta thì như các bạn đã biết, chúng ta có một mặt bằng điển hình được thiết kế vô cùng tối ưu với số lượng các loại sản phẩm của chúng ta rất là đa dạng, đúng không ạ? Nhưng chúng tôi vẫn thiết kế để mỗi một loại hình căn hộ sản phẩm từ studio cho đến 3 phòng ngủ đều có đầy đủ các căn với các tầm view khác nhau. Chắc chắn đây là một thông điệp để chúng tôi muốn tối ưu về kết quả bán hàng cho các bạn. Với loại hình studio là loại hình chúng ta đã quen thuộc với B123 thì chúng ta có tỷ lệ lên tới 22%. Đây là một loại hình căn hộ chúng tôi nghĩ rằng sẽ đáp ứng được cái nhu cầu kinh doanh cũng như là khai thác ngắn ngày của khách hàng. Với các loại căn hộ từ 1 phòng ngủ cộng trở lên, chúng tôi bắt đầu thiết kế để tối ưu dành cho các nhu cầu gia đình vợ chồng trẻ có nhu cầu định cư lâu dài tại Beacon hoặc khai thác cho thuê. Với các loại hình căn hộ 2 phòng ngủ, và đặc biệt chúng ta có căn hộ vô cùng thiết kế thông minh là 2 phòng ngủ cộng mà các bạn đã tham quan tại khu vực nhà mẫu, thì đây là một loại hình sản phẩm mà chúng tôi tin chắc rằng sẽ có tốc độ kết quả bán hàng rất tốt. Điều đầu tiên, bởi vì cơ cấu sản phẩm của loại 2 phòng ngủ cộng chiếm tới 27%. Và điều thứ hai, đây là một loại hình sẽ đáp ứng được nhu cầu không chỉ của người dân thành phố Hồ Chí Minh đầu tư lâu dài tích sản, mà chắc chắn đáp ứng được với nhu cầu về dịch chuyển dân cư rất lớn của bản thân tôi tại Vũng Tàu trong thời gian vừa qua. Và một loại hình căn hộ mà chúng tôi cho rằng là một điểm nhấn, đó là căn hộ 3 phòng ngủ được thiết kế ở các vị trí góc và chúng ta có thể view san hô rất đẹp, hoặc loại hình căn hộ 3 phòng ngủ kép vừa đón được hoàng hôn và vừa đón chọn được bình minh. Vô cùng tuyệt vời phải không ạ? 180 độ trước mặt của chúng ta hướng đông nam là view về công viên San Hua và bãi sau. Chúng ta cũng có 180 độ city view để view về bãi trước. Và chắc chắn với các tầm view như này, chúng tôi tin chắc rằng sẽ đáp ứng được đầy đủ nhu cầu của tất cả khách hàng của chúng ta, phải không ạ? Để các bạn không phải chờ đón lâu, chúng ta những chuyên viên kinh doanh đang chờ đón cái chính sách bán hàng ngày hôm nay, phải không ạ? 3% ạ! Vũng Tàu từ nay trở đi sẽ cực kỳ khác biệt vì có Sun Group đặt chân đến. Beacon sẽ là cơ hội cực kỳ hiếm để quý anh chị chúng ta sở hữu một tài sản biển có sở hữu sở lâu dài. Và nếu quý anh chị chúng ta quan tâm thì hãy liên hệ với Hằng để được tham quan thực tế dự án cũng như là nhà mẫu từng căn, mua được những cái suất đẹp đặc biệt như là view công viên, view biển. Xin chào và hẹn gặp lại.